xin chào buổi sáng mọi người. Hiện tại Khang đang có mặt tại chợ thành phố Châu Đốc. Thì cũng lâu rồi mọi người ơi, Khang cũng mới ghé chia sẻ chợ Châu Đốc với mọi người. Đây là trước mặt chợ. Quá ngon luôn rồi. Mới lên Quỳnh ơi. Nhãn ký nhiêu chị? Bán rẻ, bán 55 thôi. Ký 55 ở nhãn này nhãn gì chị? Nhãn sườn Mỹ Đức. À, nhãn sườn Mỹ Đức. Thấy chưa? Nhãn sườn Mỹ Đức. Quá luôn. Quá ngon rồi. 2 kg nha. 2 kg đi theo ha. 2 kg ăn sao hết. Vậy là 1 kg ha. Ăn em ký đi. 1 kg đi bán. Lột em trái cho em đi. Hả? Lột em trái đi. Chị không có món khách. Nhãn xuồng hay mọi người, quá ngon luôn rồi. Thấy hốt cái nhỏ nhỏ không vậy mình thôi. Nè, thịt nè, cơm về dễ sợ luôn. Ký chị bán 55 mà bán cho mình 50k nha. Ký cho chị ngon lắm. Lấy mấy món luôn. Đổi ra 200 đây. Đổi lại cho chị. Đưa nó 50 đi chị. Chợ Châu Đốc này nằm sau lưng bờ sông ha mọi người. Cô bán rau củ quả. Ngó sen, đậu bắp, bột đắng. Đây là cá. Quá cá luôn.
Bán được không chị? Đây bên món cá sông này mọi người. Cá quá tươi. Cá đó mua nhiêu mua được? Hải sản, mực, ghẹ, quá cá luôn. Cá chạch lấu kìa, quá rồi, quá cá rồi. Cá he, trời ơi, cái ham luôn. Cá bị dính. Quá cá luôn. Đây gì bánh trứng. Quá cá luôn. Bán được không cô?
Dạ. Quay cho mới đi luôn, cho quay đi cho mới đi. Bán chậm lắm hả cô? quay vậy này quay vậy Dạ. Quay tôm nổi quay chế luôn. chở đây Quay đây. quay một vợ chở một tràng Rồi tôm quá tươi luôn. Cỡ được một cái tôm. Ông cậu Lâm con lá của ông. Ủa xong người ta mua rồi mình lặt đầu ra hả chị? Quá tươi luôn rồi. Tôm này tôm sông hay là tôm gì chị? Tôm nuôi hả? Dạ con bên sông nè. Nhà con bên đây sông nè. Con quay YouTube. Khoai lang, khoai cao nấu, bắp sống, thịt ba trái 10.000, bắp già một hộp 5.000, khoai lang, khoai cao nấu, bắp sống. Đây là chè thịt. Đầy đủ luôn, đậu bắp nè, ớt chuông nè, cà gió, cà chua đó mọi người, dưa leo, dưa chuột, đậu que. Đưa liễu lên coi. Dạ. Cô thang chợ vái món khách. Rau càng cua, xà lách, rau thơm, đậu bắp. Tối đông lắm rồi, tối em với dân người đi đông.
thì vừa chợ rau rồi. Bí cà hiểu. Quá tươi luôn. Chị. Ủa gì hả chị? Chợ bây giờ ở đâu chị? Nghe nói gì đó mình không biết, tại vì nằm ở đất nhà người ta rồi bán không có được. Ồ. Cái chợ phường B chứ đông lắm. Đây là sau lưng chợ nè mọi người. Sau lưng chợ là một cái con sông.
sau lưng chợ. Chép cá leo ký nhiêu chị? Cá leo bự ký 180 không? Cho nên trên Kha ở đây. Cá đó đây. À, chiều nay 6:30 đón xem. 6:30 em đăng. Cá đó đây. Dạ. Video Kha cũng xin chia sẻ chợ thành phố Châu Đốc thì cũng xin kết thúc đến đây ha mọi người. Thì thành phố Châu Đốc mình rất là nhiều chợ ha mọi người. Trước khi kết thúc video á, mọi người cũng cho Kha mình một like và một lượt chia sẻ ha. Kha cũng xin cảm ơn mọi người rất nhiều. Kha cũng xin kết thúc video ha. Kha xin chào tạm biệt mọi người.